lắm, và mình phải tiếp tục mình đầu tư. Đối với làm Google phải tiếp tục mình đầu tư cái tiền spend trên marketing của mình để làm sao mà mình tìm được cái gì mà nó sẽ hiệu quả cho cả doanh nghiệp của mình, và từ đó là mình có thể sẽ làm tốt hơn. Rewriting product titles and pausing product sets apply to both smart shopping and standard shopping campaigns. Rewriting product titles and pausing product sets are the only way for you to optimize smart shopping campaigns. Now I'm going to talk about some tips for optimization that do not apply to smart shopping. Tiếp theo về cái phần tối ưu optimize cái Google Ads account, thì cái phần mà viết lại product titles và tạm dừng một số cái product set như này anh chỉ á, thì là có thể sử dụng cho cả smart shopping và standard shopping. Và viết lại product title và pause product set là cái cách duy nhất để mà mình có thể tối ưu smart shopping. Tiếp theo sau đây anh sẽ nói về những cái bước để tối ưu nhưng mà nó sẽ không sử dụng được cho smart shopping. These options are ranked, in my opinion, of their order of importance. The first is to adjust the cost per click bids. The next is to set negative keywords, and I'll explain what negative keywords are in just a little bit. The next is setting device and bid adjustments. After that, consider setting placement or exclusions, and location targeting and exclusions, or add schedule bid adjustments, and finally, audience targeting or exclusions. These optimization options apply to other Google ad options, which we'll cover later on. The only thing that they don't apply for is smart shopping. Tiếp theo một cái tip để tối ưu đó là theo cái thứ tự này là nó rank theo từ quan trọng cho tới ít quan trọng nhất. Thì như mình chắc là mai cũng không cần đọc lại cái này, mọi người đã chụp hình đã có rồi ha. Nhưng mà chỉ lưu ý là thứ tự mà anh nghĩ là các bạn sẽ phải tối ưu theo thứ tự này. Và những cái này thì nó sẽ hoạt động được cho tất cả những cái option của Google Ads nhưng mà không có smart shopping. So, setting this cost per click bid amounts can be done at either the ad set or the product set level. You'll specify the maximum amount that you're willing to pay per click. One tip that I have for you is to start low and work your way up. This is because sometimes you'll be surprised at a low bid that still gets clicks, and it's easier to work your way up to a more competitive bid. If your campaign is limited by budget, you probably shouldn't increase your bids. However, you could decrease bids for unprofitable ad or product sets. Thì cái phần mà cái lượng mà mình muốn bid cho CPC cost per click thì mình có thể làm ở phần ad set là product set level, mình sẽ nói thêm, thì mình có thể set cái amount tối đa bằng cách cho cái mà mình muốn trả cho Google, và ảnh gợi ý cho mọi người là mình phải bắt đầu từ phía dưới, bắt đầu thấp thôi, cái lượng nhỏ thôi, cái số tiền nhỏ thôi, và từ từ tăng lên, thì là bạn có thể ngạc nhiên vì là những cái số tiền nhỏ mà nó cũng sẽ có hiệu quả. Và nếu mà cái dịch của mình mà bị giới hạn bởi budget thì có thể không có budget nữa thì bạn có thể là không nên tăng cái bid của mình lên, và bạn có thể decrease, bạn có thể giảm bid nếu mà bạn thấy nó không mang lại lợi nhuận, cái ad không mang lại lợi nhuận, hoặc là cái product set không mang lại lợi nhuận. Next, consider using negative keywords. So, Google is built around the idea of inferring shopper intent based on the user's search keyword. But what if there's a keyword that you will want to avoid competing for? If there is, then set it as a negative keyword, and Google won't serve your ads for that keyword. So for example, if you sell dog designs, but you don't have any campaigns for a certain breed like Dalmatian, then set Dalmatian as a negative keyword, so people looking for Dalmatian designs won't see your ad. I'll explain this more in more detail later in the presentation. Một cái bước khác của tối ưu đó là negative keywords. Thì Google được xây dựng dựa trên cái định hướng về cái cách hiểu của Google về cái sản phẩm của bạn khi mà có người dùng search, sử dụng những keyword để search. Thì có những keywords nào mà bạn không muốn sử dụng hay không muốn Google
đưa sản phẩm ra khi mà có người search hay không. Thì nếu mà có thì bạn phải set cái đó là negative keyword, thì cái này cái mouse sẽ chỉ. Ví dụ như là bạn bán đó, thiết kế về đó về chó, nhưng mà bạn không có một số chiến dịch chẳng hạn như cho những cái giống như là Dalmatian, thì bạn có thể bỏ cái Dalmatian, cái keyword Dalmatian ra khỏi và add nó vào cái negative keyword. Next, consider setting a device bid adjustment. A device bid adjustment adjusts your max CPC based upon the user's device. You can apply this at either the campaign level or the ad set level. Typically, users have lower conversion rate on mobile phones, so you might want to bid less on users that are searching for mobile phones. One tip that I have is make it easy on yourself and pick one direction to apply all your bid adjustments. I like using negatives where I reduce my bids by a certain number for the devices that I'm less interested in. It's just a little bit easier to mentally only know that my max CPC is my max CPC, as opposed to setting a positive bid adjustment where you would say you're willing to pay more than the CPC that you set. Tiếp theo là điều chỉnh bid cho những cái thiết bị. Thì cái này có nghĩa là mình sẽ điều chỉnh cái bid dựa trên những cái thiết bị mà người dùng sử dụng để search. Thì cái này có thể làm ở cái level là chiến dịch hoặc là cái level là ad set. Thì một cái tip á là để mà làm cho nó dễ hơn á, thì mình hãy chọn một cái hướng đi thôi. Có nghĩa là ví dụ mà mình bid ít hơn á, thì mình hãy bid ít, nghĩa là mình trừ 50%, trừ 25%, chứ mình vừa bid ít hơn, vừa bid nhiều hơn, chẳng hạn như là cộng 50%, nhưng mình muốn cái này show ra nhiều hơn, còn cái kia show ra ít hơn. Thì ví dụ như ở đây á, là chẳng hạn như là anh thấy thường á, là mobile phone nó sẽ convert kém hơn là desktop, thì đó là tại sao mà anh sẽ bid trừ 50% cho mobile phone. Next, consider optimizing your account by including or excluding certain ad placements. Google has several sources of ad inventory across the web, including ads from Google Search, ads from Google Partner Search, YouTube Partners, Gmail, Display, and others. These generally all will have different performances, some of which you might find especially attractive or especially unattractive, and you can make changes accordingly. Thì tiếp theo là cái phần placement thôi, thì là Google nó có rất là nhiều cái placement khác nhau, thì bạn có thể xem và điều chỉnh những cái placement nào mà mình cảm thấy phù hợp. Thì có cái danh sách ở dưới này, thì tí nữa là anh sẽ nói thêm về những cụ thể những cái này. Next, you could consider location targeting or exclusions. This would be where you set or exclude geographical regions for your campaign. You can apply these at either a campaign level or an ad set level. One thing to note is that Google assesses a user's location based on their search history, not their IP address. So for example, if a user in Vietnam searches for San Francisco restaurants, Google might think that San Francisco targeted advertisements are relevant to the user. Tiếp theo là cái target theo location hay là loại trừ theo location, thì là mình có thể set cái này ở campaign, cái level campaign hoặc là cái level asset. Và lưu ý là Google phân tích cái location, cái địa điểm của một cái user theo cái search, cái lịch sử tìm kiếm của họ, chứ không phải cái IP address của họ. Ví dụ một người ở Việt Nam mà tìm kiếm nhà hàng ở San Francisco, cứ tìm kiếm hoài thì Google nó sẽ nghĩ là cái location của người này là San Francisco, và nó sẽ đưa những cái ad liên quan tới San Francisco cho người này. Next, consider modifying your ad schedule. This means that you can adjust your bids based on the time of the day or the day of the week. You can apply these adjustments to either the campaign level or the ad set level. Like the device bid adjustments, I recommend making it easy on yourself by picking one direction to apply all your bid adjustments. At Build.com, we use this pretty extensively because many customers called our website and we didn't want them to call us when we were closed. Thì cái này là về cái phần schedule, cái phần thời gian thôi, thì mình có thể adjust cái bid của mình là theo cái thời điểm nào đó trong ngày, thì mình có thể sử dụng ở cái campaign level hoặc là asset level. Có một cái tip đó là mình chỉ nên sử dụng
đi theo một hướng khi mà mình điều chỉnh cái bit cho cái schedule này. Thì ảnh ví dụ là hồi xưa ở Bill thì là ảnh sẽ không muốn, mình sẽ không có biết vào những cái khoảng thời gian mà cái công ty không mở cửa, tại vì lúc đó là ví dụ khách mà gọi customer service thì không ai trả lời cả và mình không handle được cái lượng đó. Finally, you can target or exclude audiences. Some of the ways that you could define an audience are based on their recent site behavior, demographic, or even lookalikes. However, remember that Google is effective because it is intent-based. So typically, layering on audience targeting or exclusions will reduce your campaign's overall sales potential. Tiếp theo là audience targeting hay là loại trừ audience hoặc target audience, thì mình target hoặc mình loại trừ audience dựa vào những cái hành vi, cái demographic hoặc là cái lookalike của họ. Nhưng mà hãy nhớ là Google chỉ hiệu quả, Google hiệu quả bởi vì nó là dựa trên intent. Thành ra là nếu mà mình làm một cái gì không khéo, cái chuyện loại trừ hoặc mình target đó, thì mình có thể là giảm cái sale của chiến dịch bởi vì là mình loại trừ không đúng hoặc là target không đúng. Đúng cái này. My recommendation is to avoid demographic or site behavior audience targeting to maximize your ad serving and your sales. And think about it. If a previous customer or site visitor searches for something, then your maximum ad spend target for that search is pretty much the same as if a new site visitor searches for something as well. So don't limit yourself. Thì như nãy Mai nói là ảnh bảo là nếu mà được thì không nên đụng vô cái này, tại vì rất là dễ bị đụng vô những cái potential, những cái khách hàng tiềm năng của mình. Thì hãy nghĩ đến như thế này, có nghĩa là nếu mà một cái người khách cũ của mình họ tìm kiếm một cái gì đó thì không có nghĩa là cái người khách mới họ không tìm kiếm những cái đó, có nghĩa là cái hành vi nó có thể giống nhau. Now I'm going to talk about Google standard shopping account structure. So what is account structure? Account structure is how you group your campaigns, your ad sets, and your product sets. In all of the optimization options that I talked about previously, after you've configured them, you apply them to either a campaign, an ad set, or a product set. So the way that you structure your account can make your life easier or harder to optimize your standard shopping campaign. Thì như thế này là cái cấu trúc của một cái standard shopping campaign ha, thì là ad set, thì ở dưới mình sẽ có những cái product set. Thì đây mọi người quên lại. Thì cái tối ưu á, thì nó sẽ bắt đầu, nó sẽ có thể làm ở cái level chiến dịch hoặc level asset. Thành ra là khi mình set cái cấu trúc của standard shopping campaign của mình á, nếu mà mình set sai á, thì nó sẽ làm cho mình mất rất nhiều thời gian. Mình set đúng thì nó sẽ làm cho mình giảm thiểu cái thời gian, thì mình sẽ nói chi tiết hơn. So I'm gonna walk through 3 different options for structuring your account to give you guys some things to think about for what would be best for you. Thì anh sẽ đi vào 3 cái option về cách set up cái cấu trúc account của mình. The first is to structure your account from a product type forward perspective, such as mugs or sweatshirts. Cái cấu trúc đầu tiên á, là mình sẽ structure cái account của mình theo cái hướng là nó thiên về các loại sản phẩm nhiều hơn, ví dụ như là sweatshirt hay là mug. The advantages to this account structure is that you can adjust your bids where you have the margin, so you can bid more on sweatshirts and less on mugs. You can also bid more or less on teechip challenge or teechip reward product categories. It's also a bit more straightforward to set up because typically your product categories don't change very often. Cái lợi ích của cái này á, là mình có thể điều chỉnh cái bid của mình dựa trên cái sản phẩm nào mà mình có cái biên độ lợi nhuận lớn hơn.
Ví dụ như mình có thể bid nhiều hơn cho sweatshirt thay vì là mất, gọi là mình có thể bid nhiều hơn cho những sản phẩm nào mà teechip rewards đang có challenge chẳng hạn, và nó dễ set up hơn. The disadvantage is that it's not really ideal for managing your negative keywords because users will typically search for a design plus a thing. And so you can't apply the negative keyword to a generic product type. Cái bất lợi ở đây á, là mình sẽ không thể làm negative keyword được, bởi vì thường á, khi mà khách vào tìm kiếm á, họ sẽ tìm kiếm theo tổ hợp là cái design cộng một cái vật gì đó, thì khi mà mình làm như vậy á, là như các bạn biết là mình sẽ không làm được. The next account structure for you to consider is to group your product sets and your ad sets by campaign, custom tag, or storefront. Cái account structure, cái cấu trúc account tiếp theo á, là mình có thể nhóm những cái product set và ad set theo campaign, custom tags hoặc là storefront. Storefront thì sẽ coming soon. The advantages to this are it's much better suited for negative keywords. So in my Dalmatian example earlier, if my dog store doesn't have any Dalmatian designs, it's really easy for me to apply my negative keyword to my Dalmatian ad set. Thì cái lợi ích ở đây á, là nó sẽ hiệu quả cho cái việc mà mình có thể thêm những cái gì mà mình cảm thấy không hiệu quả vào negative keywords, chẳng hạn như là cái chiến dịch, cái ví dụ Dalmatian mà để mình bán niche chó nhưng mình không có chó Dalmatian á, thì cái này là mình có thể add cái đó vào negative keyword được. The disadvantage is that setting bids based on the type of design doesn't really make sense because different products yield different margin amounts, not necessarily different designs. Cái bất lợi á, là khi mình chỉnh cái bid theo cái loại design á, thì nó cũng không hợp lý lắm, bởi vì Google là nó làm theo sản phẩm và mỗi sản phẩm á, thì nó sẽ có một cái lợi nhuận khác nhau chứ không phải là theo design. That leads me to the third account structure for you to consider, which is a hybrid. First, you group your ad sets by tag or your storefront to take advantage of the negative keywords, and then you bid on product sets to take advantage of the margin. Cái account structure thứ ba là cái hybrid, giống như là cái line giữa hai cái hồi nãy, là mình sẽ group cái access của mình theo custom tag hoặc là storefront để mà mình có thể lấy được, để mình có thể làm được, có thể thêm sử dụng được cái negative keywords, cái tính năng negative keywords, và tiếp theo mình sẽ bid những cái product sets để có thể tận dụng được những cái mà có cái lợi nhuận lớn. This is an advanced account structure, and I recommend that you aspire to get to this type of structure, not start with it. Cái cấu trúc này á, cái cấu trúc tài khoản này á, thì là nó khá là cao cấp. Thành ra là cái này là cái đích đến cuối cùng, nhưng mà nếu mà mình mới bắt đầu á, thì mình không nên làm theo cái này, nên rất là rối. Now we'll take a break. Ok mọi người, thì bây giờ mình có một cái break nha. Thì trước khi mọi người break á, cho phép Mai nói một chút, nghĩa là Mai biết là mọi người ở đây á, là có newbie và có người đã rành Google Ads, thành ra cái phần đầu á, mình sẽ chia sẻ khá là chi tiết và căn bản, nhưng mà càng về những cái phần về sau á, nó càng có những cái tip và những cái lý giải về cái cơ chế của Google rất là hay, thành ra mọi người cố gắng là ở lại để lắng nghe cho xong ha. Ok.